Sữa đây mà. Đây, sữa. Nằm đây ngoan nha, để chị nhóm bếp nha, nấu đồ ăn sáng nha. Nào, ra đi. No rồi, giờ tôi lấy sữa ở nhà nha, để chị đi tìm việc nha. Đi rồi. Đun với sữa ở nhà, trong nhà nhá.
cần người phải hô ông. Cháu biết làm chưa? Cháu biết ông ạ. Ừ. Biết thì vào bẻ thử đi. Vâng. Giờ đem đổ vào bao kìa hả bà ơi? Đủ nó cơ bạn. Bà trồng được nhiều cây ăn quả mà. Cháu bẻ thế là được đó. Dạ. Lúc đầu rồi ông cứ tưởng là cháu còn bẻ còn làm gãy hết ngô của ông. Này hồi bé con làm suốt mà ông. Ngô giờ nó khô rồi mới dễ đẻ ông nhỉ? Vâng. Thế hai ông bà mà trồng được nhiều ngô đúng không? Cứ túc tắc thôi. Ông trồng về chăn gà à? Vâng. Để ông có nhặt đi đây, đống kia, đống này.
xong rồi rồi cháu đi chặt cây. Ừ. Không giữ xong rồi. Chắc tí mình sẽ bớt ông lại mấy quả ngô này để mình làm giống. Mình sẽ bớt lại ông bà ít này để mình treo gác bút. Ôi cái này vác về nhà không? Ừ. Bằng cuộc sống Việt Nam. Giờ này trong muộn rồi, mình kịp ra chợ để thay
tháng sau. Bạn để xong rồi. Xong rồi, ông cháu về đây. Sao bạn nhỉ? Cũng muộn. Bà ơi, con thấy ngô to đẹp quá ấy. Bà bớt cho con mấy quả này về con treo gác bớt để con làm giống. Ôi giời, bà trả lấy tiền nó cho cháu thôi. Để cháu đem về làm gây giống nhá. Vâng, thì cháu xin bà nhé. Ông có vườn cam tài quả nhỉ? Ừ. Ông có bán đâu không? Ồ, Giờ đi chợ cũng muộn rồi thì mai kéo ra để bớt ông một vùi nhá. vâng. Cũng vừa xong rồi. Dạ vâng. Thế, cũng gần đến nhà rồi. Thì ông xem mà ý tiền công thì ông thanh toán tiền công cho cháu Dạ vâng. của ông. Dạ cháu xin ông ạ. Thế mai con ra ông bớt cho con vùi cam để đi chợ ông nhá. Vâng. Vâng. Ừ. Thế con chào ông, con về đây. Vâng. Con chào bà, con về đây ạ. Sữa ở nhà ngoài nào? Ừ. Nào. Phải xem luôn.
Chắc giờ mình phải đi kiếm ít tre để làm một chiếc giường ngủ. Trời cũng trở lạnh rồi, hơi nước bốc lên lạnh nên mình phải làm một cái giường. Mình sẽ tận dụng cái đoạn cong này để làm cái vòm ở trong giường.
gạch xong rồi mình sẽ đi lấy cái đục. Phần khung giường đã xong rồi. Rồi mình sẽ phải di chuyển vào trong nhà.
1,99 m. Xong phần sát giường rồi. Rồi mình sẽ đi trang trí thêm những phần xung quanh để cho cái giường nó đẹp.
Tuôn với sữa đi chơi về đấy à hả? Suốt ngày đi chơi. Đặt giường thì tối nay có chỗ ngủ không? Không sợ lạnh nữa rồi. Nào để im để làm. Tối rồi. Cuối cùng cũng xong được cái giường này. Cuối cùng cũng xong. Tối nay nhìn thấy giường mới đi ngủ. Không sợ hơi nước bốc lên lạnh.